Chào mừng quý vị độc giả và các đồng môn của Tam Quốc Luận Chiến đã quay trở lại với hành trình giải mã những bí ẩn sâu thẳm nhất của thời đại anh hùng ca. Lịch sử như một dòng trường giang cuồn cuộn, cuốn trôi bao cát bụi nhưng lại lắng đọng những hạt ngọc của trí tuệ và mưu lược. Nếu ví cuộc tranh hùng thời tiền Tam Quốc là một bàn cờ thế, thì trận đánh tại Quan Độ chính là nước đi quyết định. Làm thay đổi hoàn toàn cục diện thiên hạ, biến kẻ yếu thành mạnh, biến kẻ kiêu ngạo thành hư vô. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng lật lại những trang sử đẫm máu và đầy trí tuệ trong hồi 30 của Tam Quốc diễn nghĩa, chiến Quan Độ, Bản Sơ bại trận, đốt Ô Sào, Mạnh Đức dùng mưu. Tại sao một viên thiệu nắm trong tay, tứ châu chi địa, binh hùng tướng mạnh lại thất bại thảm hại trước một Tào Tháo đang trong thế ngàn cân treo sợi tóc? Hãy cùng chúng tôi bước vào thế giới của những âm mưu, sự phản bội và những quyết định xoay vần vận mệnh. Trước khi bắt đầu đi sâu vào những tình tiết nghẹt thở này, nếu các bạn là người say mê những mưu kế thâm sâu và những trận đánh kinh điển, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và rung chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong series phân tích chuyên sâu của Tam Quốc Luận Chiến nhé. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để chúng tôi tiếp tục hành trình này. Bối cảnh, khi hai con hổ không thể chung một rừng. Sau khi diệt trừ Công Tôn Toản ở phía Bắc, Viên Thiệu, tự Bản Sơ, trở thành thế lực lớn nhất Trung Nguyên với 4 châu, U, Tinh, Thanh, Ký. Trong tay ông ta có hàng chục vạn tinh binh, lương thảo chất cao như núi, mưu sĩ nhiều như mây, mãnh tướng mạnh như hổ. Ở phía đối diện, Tào Tháo, tự Mạnh Đức, tuy nắm trong tay thiên tử nhưng thực lực mỏng manh hơn nhiều. Lại phải đối phó với thù trong giặc ngoài, Lưu Bị, Lữ Bố, Viên Thuật. Cuộc đối đầu tại Quan Độ không đơn thuần là một cuộc tranh giành đất đai. Đó là cuộc đối đầu giữa hai hệ tư tưởng trị quốc, một bên là sự bảo thủ, kiêu ngạo của dòng dõi, tứ thế tam công, Viên Thiệu, và một bên là sự thực dụng, trọng dụng nhân tài và nhạy bén chính trị, Tào Tháo. Trận đánh này chính là bước ngoặt then chốt để hình thành nên thế chân vạc sau này. Nếu Viên Thiệu thắng, lịch sử Trung Hoa có lẽ đã rẽ sang một hướng khác, ít biến động hơn nhưng cũng có thể trì trệ hơn. Diễn biến, từ sự bế tắc đến bước ngoặt Ô Sào. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, La Quán Trung đã khắc họa một bầu không khí cực kỳ căng thẳng. Quân viên đông đảo, dựng lũy dài hàng chục dặm, dùng tháp cao bắn tên như mưa vào trại Tào. Tào Tháo phải dùng phát thạch xa, xe bắn đá để chống trả. Nhưng, điểm yếu của Tào Tháo là lương thảo. Khi quân Tào sắp cạn kiệt nguồn sống, một sự kiện mang tính bước ngoặt đã xảy ra, Hứa Du phản Viên theo Tào. Vì sao Hứa Du, một mưu sĩ kỳ cựu của Viên Thiệu, lại ra đi? Đó là vì sự nghi kỵ và hẹp hòi của Viên Bản Sơ. Hứa Du hiến kế đánh úp Hứa Đô nhưng Thiệu không nghe, lại còn bị thẩm phối gièm pha. Cơn giận của kẻ sĩ đã biến thành mũi dao đâm thẳng vào tim quân Viên. Hứa Du mang đến một thông tin vô giá, kho lương Ô Sào đang bỏ ngỏ. Tào Tháo, với bản lĩnh của một tay chơi bạc vĩ đại nhất lịch sử, đã đặt cược tất cả vào chuyến tập kích đêm. Ông đích thân dẫn 5.000 tinh binh, giả làm quân viên, đốt cháy kho lương Ô Sào. Ngọn lửa tại Ô Sào không chỉ thiêu rụi lương thực mà còn thiêu rụi cả ý chí chiến đấu của quân đội họ Viên. Phân tích chiến thuật, tại sao kẻ yếu lại thắng? Vậy tại sao một bậc trí giả như Viên Thiệu, sở hữu trong tay những quân bài tốt nhất, lại mắc phải những sai lầm sơ đẳng này? Chúng ta hãy cùng lật lại những trang sử để thấy rõ hơn sự khác biệt giữa hai nhà cầm quân. 1. Sự quyết đoán đối đầu tính do dự. Tào Tháo là bậc thầy về cơ biến. Khi nghe tin Hứa Du đến, Tháo chân trần chạy ra đón, thể hiện sự cầu thị tuyệt đối. Khi biết tin Ô Sào, Tháo không hề do dự, đích thân lâm trận. Ngược lại, Viên Thiệu luôn ở trong trạng thái đa nghi mà thiếu quyết đoán. Khi Ô Sào bị đánh, thay vì dốc toàn lực cứu lương, Thiệu lại nghe lời Quách Đồ đi đánh trại chính của Tào, một quyết định sai lầm dẫn đến việc mất cả trì lẫn trài. 2. Hệ thống dùng người. Viên Thiệu dùng người dựa trên huyết thống và sự nịnh bợ. Nội bộ mưu sĩ của Thiệu chia phe kết đảng, phe Ký Châu đối đầu phe Dự Châu. Thẩm phối hại Hứa Du, Quách Đồ hại Trương Cáp Cao Lãm. Tào Tháo dùng người theo thực lực, dưới trướng Tháo, Tuân Úc, Quách Gia, Trình Dục dù có bất đồng quan điểm nhưng luôn hướng về một mục tiêu chung. Sự đoàn kết này chính là tấm khiên vững chắc nhất. Chúng ta đang đi đến phần hấp dẫn nhất, so sánh giữa hư cấu và sự thật lịch sử. Liệu Tào Tháo có thực sự thánh nhân như vậy? Nếu các bạn thấy những phân tích này thú vị, đừng quên để lại một bình luận về nhân vật các bạn yêu thích nhất trong trận Quan Độ nhé.
Liệu bạn sẽ chọn sự trung nghĩa của Thư Thụ hay sự sắc sảo của Quách gia? Góc nhìn đa chiều, diễn nghĩa và lịch sử. Trong tiểu thuyết, La Quán Trung ca ngợi trí tuệ của Tào Tháo và sự ngu xuẩn của Viên Thiệu để làm nổi bật chủ đề thuận lòng trời thì thắng. Tuy nhiên, nếu xét theo nhãn quan sử học hiện đại, về quân số, diễn nghĩa nói Viên Thiệu có 70 vạn, Tào Tháo có 7 vạn. Thực tế theo Tam Quốc Chí, quân Viên khoảng hơn 10 vạn, quân Tào khoảng 2, 3 vạn. Dù chênh lệch không khủng khiếp như chuyện, nhưng Tháo vẫn ở thế yếu tuyệt đối. Về vai trò của Quách gia, trong truyện, Quách gia được thần thánh hóa với thập thắng thập bại, luận. Thực tế, đây là một bài phân tích tâm lý chiến cực kỳ xuất sắc, giúp ổn định quân tâm khi họ đang run sợ trước thế lực nhà họ Viên. Về cái chết của Thư Thụ, đây là một nốt trầm đau xót. Thư Thụ là mưu sĩ nhìn xa trông rộng nhất bên phía Viên Thiệu, nhưng lại bị chính chủ nhân xiềng xích. Sự thất bại của Viên Thiệu là minh chứng cho việc, có tướng giỏi mà không biết dùng, có mưu hay mà không biết nghe, thì chỉ là rước lấy diệt vong. Lời bình, về quân số, thực chất của cuộc chiến, lấy ít địch nhiều. Con số 70 vạn hay 10 vạn suy cho cùng cũng chỉ là những biểu tượng. Điểm cốt lõi mà các nhà sử học quân sự hiện đại quan tâm chính là áp lực hậu cần. Trong thế trận quan độ, Viên Thiệu không chỉ mạnh về quân số mà còn nắm giữ túi lương của cả Trung Nguyên. Tào Tháo ở thế yếu tuyệt đối không phải vì thiếu gươm giáo, mà vì thiếu ăn. Một đội quân 2 vạn người đói khát đối đầu với 10 vạn quân no đủ là một bài toán tự sát. Vì vậy, chiến thắng của Tháo không đơn thuần là lấy ít thắng nhiều về mặt vật lý, mà là chiến thắng của việc triệt hạ nguồn sống đối phương. Sử học hiện đại nhìn nhận việc đốt ô sào không phải là một chiến thuật may mắn, mà là một sự bắt buộc sinh tồn. Tháo không thể thắng trên chiến trường trực diện, ông ta buộc phải thắng trên mặt trận dạ dày. Về Quách gia, nghệ thuật quản trị sự kỳ vọng, nếu gạt bỏ lớp sương mù thần thánh hóa, bài thập thắng thập bại chính là một kiệt tác về truyền thông nội bộ. Trong tâm lý học quân sự, khi binh sĩ đối mặt với một thực thể khổng lồ như nhà họ Viên, thứ giết chết họ trước tiên là sự sợ hãi. Quách gia đã thực hiện một cuộc giải phẫu tâm lý, biến những ưu thế của Thiệu thành gánh nặng và biến những nhược điểm của Tháo thành điểm mạnh chính nghĩa. Quách gia không tiên đoán tương lai, ông ta đang định hướng tương lai. Ông đã tạo ra một hệ quy chiếu mới để các tướng lĩnh nhà Tào tin rằng, Viên Thiệu càng đông thì càng dễ loạn, Tào Tháo càng ít thì càng dễ tinh. Đây chính là bài học về cách xây dựng niềm tin chiến lược cho một tập thể đang đứng bên bờ vực thẳm. Về Thư Thụ, bi kịch của kẻ trí đứng sai hàng. Cái chết của Thư Thụ không chỉ là bi kịch cá nhân, mà là bản án tử cho mô hình quản trị của Viên Thiệu. Sử gia Trần Thọ trong Tam Quốc Chí đã cho thấy Thư Thụ có một tầm nhìn vượt thời đại khi đề ra chiến thuật tiêu hao chiến. Tại sao Thiệu lại xích Thư Thụ? Bởi vì lời nói thật thường nghịch nhĩ, và trong một hệ thống mà sự nịnh bợ lên ngôi, kẻ nhìn ra chân lý lại trở thành kẻ phản nghịch. Sai lầm của Thiệu là đã biến bộ máy mưu sĩ thành một đấu trường chính trị thay vì một hội đồng quân sự. Khi Thư Thụ bị xích, cũng là lúc bộ não của quân Hà Bắc bị tê liệt. Điều này để lại bài học đắt giá cho mọi thời đại, một tổ chức sụp đổ từ bên trong trước khi bị tiêu diệt từ bên ngoài. Sự thất bại của Thiệu là minh chứng rằng, nếu người đứng đầu không đủ bao dung để nghe lời nghịch nhĩ, thì dù có nắm cả thiên hạ trong tay cũng chỉ là kẻ canh giữ giang sơn cho người khác mà thôi. Phân tích chuyên sâu, nếu như, và bài học nhân sinh. Hãy đặt một giả thuyết, nếu Viên Thiệu nghe lời Thư Thụ, dùng chiến thuật tiêu hao, không vội vàng giao chiến mà cậy thế nhà giàu để vây khốn Tào Tháo thì sao? Có lẽ Tháo sẽ tự tan rã vì hết lương và loạn lạc ở phía sau. Nhưng nếu đó không bao giờ xảy ra vì bản chất của Viên Thiệu là kẻ kiêu ngạo. Ông ta muốn một chiến thắng hào nhoáng để khẳng định vị thế, tứ thế tam công. Chính cái danh hão đã giết chết cái thực lực. Bài học rút ra từ quan độ. 1. Trong quản trị, một tập thể mạnh không nằm ở số lượng, mà nằm ở sự đồng lòng và hệ thống điều hành. 2. Viên Thiệu có phần cứng, binh lực, cực mạnh nhưng phần mềm, hệ thống nhân sự, bị lỗi nặng. 3. Trong cuộc sống, khi đối mặt với nghịch cảnh, sự bình tĩnh và khả năng nắm bắt cơ hội, như cách Tháo đón Hứa Du, là chìa khóa để lật ngược thế cờ. 4. Lòng người, Tào Tháo sau trận đánh đã đốt sạch những bức thư mà thuộc hạ của mình lén lút gửi cho Viên Thiệu để hàng phục. 5. Hành động này không chỉ là sự bao dung, mà là một đòn tâm lý cực cao, thu phục hoàn toàn lòng người về một mối. Lời bình sử học chuyên sâu,
khi lịch sử cởi bỏ lớp áo văn chương. Nếu trong Tam Quốc diễn nghĩa, Viên Thiệu hiện lên như một kẻ nhu nhược, tầm thường, thì dưới góc độ sử học, dựa trên Tam Quốc chí của Trần Thọ và Hậu Hán Thư, chúng ta cần nhìn nhận lại một cách công bằng hơn. Viên Thiệu không hề yếu kém, ông ta là một chính trị gia lão luyện đã thống nhất được toàn bộ vùng Hà Bắc nơi được coi là cái nôi nhân tài và kinh tế của Trung Hoa lúc bấy giờ. Vậy, thất bại tại Quan Độ thực sự nằm ở đâu? 1. Cuộc đối đầu giữa quý tộc truyền thống và tầng lớp tinh anh mới. Sử gia hiện đại thường nhìn nhận trận Quan Độ là cuộc xung đột giữa hai tầng lớp xã hội. Viên Thiệu đại diện cho thế gia vọng tộc. Sức mạnh của Thiệu dựa trên sự ủng hộ của các gia tộc lớn ở Hà Bắc. Chính vì vậy, ông ta bị ràng buộc bởi lợi ích của các gia tộc này. Sự chia rẽ giữa các mưu sĩ, thẩm phối, quách đồ, thư thụ, thực chất là sự xung đột lợi ích giữa các nhóm địa phương, phe Ký Châu và phe Dự Châu. Tào Tháo đại diện cho tầng lớp hàn môn, hoặc những người đi lên bằng thực lực. Tháo thiết lập chế độ duy tài thị cử, chỉ dùng người có tài, không màng đức độ hay xuất thân. Điều này giúp bộ máy của Tháo vận hành trơn tru hơn, tập quyền hơn và phản ứng nhanh nhạy hơn với biến cố. 2. Sai lầm chiến lược, chính trị áp chế quân sự. Nhiều nhà bình luận quân sự cho rằng, sai lầm lớn nhất của Viên Thiệu không phải ở ô sào, mà là ở việc từ bỏ chiến lược, chỉ cửu chiến, đánh lâu dài. Sử liệu cho thấy Thư Thụ đã hiến kế, binh phía Nam, Tào Tháo, tinh nhuệ nhưng lương ít, binh phía Bắc, Viên Thiệu, tuy đông nhưng kém sắc sảo. Ta nên đóng quân giữ hiểm, chia quân quấy rối biên cảnh, khiến địch mệt mỏi, trong vòng 3 năm thiên hạ sẽ định. Đây là một kế sách, sát sườn. Thế nhưng, Viên Thiệu lại chọn đánh nhanh thắng nhanh vì áp lực chính trị. Ông ta cần một chiến thắng huy hoàng để hợp thức hóa việc thay thế nhà Hán. Sự nôn nóng về mặt chính trị đã làm mờ mắt một nhà quân sự, dẫn đến việc dồn toàn bộ vốn liếng vào một trận đánh quyết định tại Quan Độ nơi mà Tào Tháo đã giăng sẵn một cái bẫy về tâm lý. 3. Biến số, hứa du và hệ thống hậu cần. Trong quân sự cổ đại, có một định luật bất biến, binh mã vị động, lương thảo tiên hành. Quân chưa đi, lương đã phải tới. Việc để mất ô sào là một lỗi hệ thống của nhà họ Viên. Tại sao một vị trí trọng yếu như vậy lại được giao cho Thuần Vu Quỳnh, một kẻ nghiện rượu? Đó không phải là ngẫu nhiên, đó là kết quả của việc phân chia lợi ích trong nội bộ quân Viên. Hành động phản gián của Hứa Du là một nhát dao chí mạng, nhưng nó cũng cho thấy lỗ hổng trong việc kiểm soát thông tin tình báo của Viên Thiệu. Tào Tháo đã khai thác triệt để sự rạn nứt này. Sử học nhìn nhận đây là chiến thắng của tình báo và hậu cần trước số lượng và quy mô. 4. Phân tích thập thắng thập bại của Quách gia. Dưới góc nhìn sử học, bài luận của Quách gia không phải là lời tiên tri thần thánh, mà là một bản phân tích SWOT, điểm mạnh, điểm yếu, cơ hội, thách thức, sơ khai nhất của lịch sử. Quách gia đã chỉ ra điểm yếu cốt tử của Thiệu là, ngoài mặt khoan dung nhưng trong lòng đố kỵ. Trong một cuộc chiến kéo dài, tâm lý của người đứng đầu sẽ quyết định sự ổn định của toàn quân. Tào Tháo thắng vì ông ta dám đối diện với sự thật rằng mình đang yếu thế, từ đó tìm ra kẽ hở của kẻ tự phụ. 5. Ý nghĩa lịch sử thực sự. Quan Độ không chỉ là một trận thắng quân sự, nó là một cuộc tái cấu trúc Trung Nguyên. Nếu Tào Tháo thua, lịch sử sẽ quay lại thời kỳ cát cứ của các thế gia đại tộc. Quyền lực phân tán. Khi Tào Tháo thắng, ông đã xây dựng nên một mô hình nhà nước tập quyền mạnh mẽ, đặt nền móng cho các triều đại sau này, tùy, đường, về cách tổ chức quân đội và quản lý đất đai, như chế độ đồn điền. Lời kết cho phần bình sử, lịch sử thường được viết bởi kẻ chiến thắng, và Tào Tháo đã viết nên Quan Độ với tất cả sự huy hoàng của mình. Nhưng nhìn lại, chúng ta thấy Quan Độ là một bài học đau xót về việc, sức mạnh khổng lồ nếu không được điều hành bởi một ý chí thống nhất và một tầm nhìn sáng suốt thì chỉ là một gã khổng lồ chân đất sét, sụp đổ ngay khi ngọn lửa tại ô sào bùng cháy. Hy vọng phần bổ sung chuyên sâu này đã làm thỏa mãn những bộ óc khắt khe nhất của các bạn. Hãy chia sẻ video này nếu bạn thấy những góc nhìn sử học này là mới mẻ và giá trị. Kết, Tào Tháo thống nhất phương Bắc, đặt nền móng vững chắc cho nhà Ngụy sau này. Cục diện thiên hạ từ đây không còn là sự hỗn loạn của trăm hoa đua nở, mà dần thu hẹp vào cuộc đấu của những kẻ thực sự xuất chúng. Trận Quan Độ không chỉ là một chương về chiến tranh, đó là một bài học về nhân cách, về nghệ thuật dùng người và về sự khắc nghiệt của thời thế. Kẻ mạnh chưa chắc đã thắng, kẻ yếu nếu biết nắm thời cơ và có trí tuệ siêu việt vẫn có thể viết lại lịch sử.
Cảm ơn quý vị đã cùng Tam Quốc luận chiến đi hết hành trình phân tích trận Quan Độ hôm nay. Nếu thấy video, bài viết này hữu ích, hãy nhấn like và chia sẻ đến những người cùng đam mê. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi ra thêm những bài phân tích sâu sắc hơn về các trận đánh kinh điển khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những hồi ức hào hùng tiếp theo của lịch sử. Tam Quốc luận chiến, nơi những trang sử sống lại.